A bite of Việt. Learn Vietnamese naturally, bite by bite. Chào các bạn. Hi everyone. Did you know that these are probably one of the most iconic sandals in Vietnam? Can you guess what Vietnamese people call them? Don't worry if you have no idea. Stay until the end of the video to find out. But first, let's learn some useful Vietnamese words for different kinds of footwear. Giày dép. Giày thể thao. Giày thể thao. Giày cao gót. Giày cao gót. Giày tay. Giày tay. Ủng. Ủng. Vớ. Vớ. Dép xăng đan. Dép xăng đan. Dép Lào. Dép Lào. Dép đi trong nhà. Dép đi trong nhà. So, what do Vietnamese people call these sandals? They're called dép tổ ong. Dép tổ ong. Dép means sandals and tổ ong means beehive. Why? Because the holes on the sandals look like a beehive. Have you ever worn dép tổ ong before? Some people wear them at home, to their farms or to the market. Rồi, giờ mình cùng ôn lại nha. Alright, let's review. Giày thể thao. Giày cao gót. Giày tay. Ủng. Vớ. Dép xăng đan. Dép Lào. Dép đi trong nhà. Dép tổ ong. Can you match the pictures with the correct Vietnamese words? Pause the video and comment your answer below. Tôi thích mang dép xăng đan. Tôi thích mang dép xăng đan. Tôi thích mang dép xăng đan. Tôi có một đôi giày thể thao, 2 đôi dép Lào và 5 đôi vớ. Tôi có một đôi giày thể thao, 2 đôi dép Lào và 5 đôi vớ. Tôi có một đôi giày thể thao, 2 đôi dép Lào và 5 đôi vớ. Cảm ơn bạn đã theo dõi. Thank you for watching. If you like this bite, please hit subscribe for more.